3 năm sau mới hiểu được tại sao cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại vội vã và ngắn ngủi đến vậy. Năm 2006, trên phim trường, Khóa Thanh Thu, một cô gái trẻ vào vai một người hầu gái khiêm nhường. Ánh mắt cô tràn ngập khát vọng về tương lai, nhưng cô không hề biết rằng số phận đã sắp đặt sẵn cho cô một cuộc hành trình xuyên thời gian và không gian. Cô gái này chính là nữ diễn viên nổi tiếng Triệu Lệ Dĩnh. Trong cùng đoàn phim, Phùng Thiệu Phong, người đã thành danh từ lâu, vào vai một thiếu gia. Hai người lướt qua nhau, không một lời trò chuyện hay tương tác. Ai có thể ngờ rằng đây lại là điềm báo cho cuộc hôn nhân tương lai của họ. Khi đó, Triệu Lệ Dĩnh vẫn còn là một nữ diễn viên phụ vô danh, trong khi Phùng Thiệu Phong, người đã đỗ vào trường kịch nghệ năm 18 tuổi, đã tạo dựng được tên tuổi trong ngành. Chỉ trong 10 năm, Triệu Lệ Dĩnh, bằng những nỗ lực không ngừng nghỉ và tài năng của mình, đã vươn lên từ bóng tối đến đỉnh cao danh vọng. Bộ phim Lục Trinh Truyền Kỳ năm 2013 đã đánh dấu một bước ngoặt lớn trong sự nghiệp của cô. Kể từ đó, hầu như mọi tác phẩm của cô đều thành công vang dội. Khác với Phùng Thiệu Phong luôn theo đuổi thành công, dù không thành công vang dội, anh vẫn luôn tâm huyết mang đến những tác phẩm chất lượng cao trong mọi vai diễn và tác phẩm. Năm 2016, duyên phận lại một lần nữa mỉm cười, và hai người tái hợp trên phim Trường Tây Du Ký. Lần này, Triệu Lệ Dĩnh không còn là một người vô danh nữa, cô đã vươn lên đỉnh cao của làng giải trí bằng chính thực lực của mình. Phùng Thiệu Phong giờ đây đã là một tài năng được công nhận trong ngành. Sự ăn ý và thân thiết trên phim trường đã vun đắp nên một mối quan hệ sâu sắc. Trong một cuộc phỏng vấn, Phùng Thiệu Phong đã dành nhiều lời khen ngợi cho bạn diễn của mình. Ánh mắt anh ánh lên vẻ ngưỡng mộ và lời nói của anh tràn ngập lời khen ngợi về diễn xuất và sự chuyên nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh. Triệu Lệ Dĩnh cũng bị thu hút bởi tính cách dịu dàng và sâu sắc của Phùng Thiệu Phong. Trong những giờ nghỉ giải lao, hai người thường xuyên thảo luận về kịch bản và chia sẻ những hiểu biết của mình về các nhân vật. Thỉnh thoảng, Phùng Thiệu Phong lại ân cần mời Triệu Lệ Dĩnh một tách trà nóng, và Triệu Lệ Dĩnh đã động viên Phùng Thiệu Phong khi cô gặp khó khăn trong diễn xuất. Những tương tác nhỏ bé này đã âm thầm gieo mầm tình yêu trong tim họ. 10 năm sau, hai người xa lạ trở thành đôi bạn thân thiết, ngưỡng mộ lẫn nhau. Từ diễn viên quần chúng đến diễn viên chính, từ chưa có kinh nghiệm diễn xuất cho đến việc phát triển sự ăn ý hoàn hảo khi làm việc cùng nhau. Câu chuyện tình yêu của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong dường như đã được định sẵn là một cuộc gặp gỡ. Tuy nhiên, lúc đó họ không nhận ra rằng đây chỉ là khởi đầu cho câu chuyện cuộc đời họ, và những câu chuyện thú vị và thử thách hơn nữa đang chờ đón phía trước. Năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại hợp tác trên phim trường bộ phim truyền hình. Bạn có biết, bộ phim này đánh dấu lần hợp tác đầu tiên của họ kể từ Tây Du Ký, và sự ăn ý giữa họ thậm chí còn nồng nàn hơn trước. Trong phim, Triệu Lệ Dĩnh vào vai Minh Lan, một nhân vật thông minh, tài giỏi, còn Phùng Thiệu Phong vào vai Cố Nhị, một cô gái dịu dàng, ân cần. Những tương tác của họ, cả trong lẫn ngoài màn ảnh, đều mang đến cho khán giả và đoàn làm phim cảm giác có điều gì đó khác thường. Tuy nhiên, cả hai vẫn giữ được phong thái chuyên nghiệp trong suốt quá trình. Trước ống kính, họ là Minh Lan và Cố Nhị sống động và hoạt bát, sau ống kính, họ vẫn là những người đồng nghiệp đáng kính, không hề có sự thân mật quá mức hay sự gần gũi cố ý, nhưng nếu tinh ý, có thể nhận ra sự mơ hồ tinh tế trong ánh mắt im lặng của họ. Sau khi phim đóng máy, cả hai thường xuyên được chụp ảnh cùng nhau, đôi khi cùng nhau dùng bữa tại một nhà hàng, đôi khi cùng nhau xuất hiện tại sân bay. Những cuộc gặp gỡ này đã làm dấy lên nhiều đồn đoán, và các cuộc thảo luận trực tuyến về mối quan hệ của họ trở nên sôi nổi. Trước những câu hỏi của giới truyền thông, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong luôn mỉm cười, không phủ nhận cũng không xác nhận, nhưng sự dịu dàng trong mắt họ không thể che giấu. Mặc dù nhiều người tin rằng mối quan hệ bí mật của họ sẽ tiếp tục, nhưng vào tháng 10 năm 2018, một thông báo chính thức bất ngờ đã khiến tất cả mọi người bàng hoàng. Chưa từng có một cuộc tình nồng nàn hay dành nhiều thời gian bên nhau, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã tuyên bố kết hôn. Quyết định này khiến nhiều người bối rối và bất ngờ. Vậy mà, đứng trước ống kính, ánh mắt hai người lại lấp lánh hạnh phúc, bầu không khí giữa họ tràn ngập tình cảm sâu đậm. Phùng Thiệu Phong nhẹ nhàng ôm Triệu Lệ Dĩnh, dường như dồn hết tình cảm vào cô. Ánh mắt anh tràn ngập yêu thương, nụ cười hạnh phúc nở trên môi. Triệu Lệ Dĩnh nép mình trong vòng tay anh, niềm hạnh phúc như trẻ thơ, những giọt nước mắt hạnh phúc long lanh trên khóe mắt, dường như cả thế giới như ngừng lại, chỉ còn lại hai người. Tình yêu thoáng qua và phi thường này gợi lên một cảm giác định mệnh kỳ lạ. Từ cuộc gặp gỡ thoáng qua trong Cung điện mùa thu năm 2006 đến sự hợp tác ngầm trong Tây Du Ký năm 2016, rồi đến tình yêu sâu sắc trong Minh Lan Chuyện năm 2018, cuối cùng đã đơm hoa kết trái thành một cuộc hôn nhân hạnh phúc. 12 năm đã chứng kiến hành trình của hai con người từ xa lạ đến thấu hiểu và yêu thương.
tình yêu khó nhọc ấy, vội vã bước vào hôn nhân, bỏ qua những khác biệt về tính cách và lối sống. Những mâu thuẫn tinh tế này sau đó đã xuất hiện trong cuộc hôn nhân của họ, trở thành một vực thẳm không thể vượt qua trong mối quan hệ của họ. Dù vậy, mối tình ngắn ngủi nhưng nồng nàn này vẫn là một trong những kỷ niệm đáng trân trọng nhất trong cuộc đời của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Nó chứng kiến những biểu hiện tình cảm chân thành nhất của họ và trở thành một giai đoạn khó quên trong hành trình cuộc đời. Tháng 10 năm 2018, tin tức về cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã gây chấn động làng giải trí. Nhưng cuộc hôn nhân được mong đợi này lại ngắn ngủi, một chuyện tình chóng vánh nhưng rực rỡ. Cuộc sống hôn nhân đáng lẽ phải ngọt ngào. Khi Phùng Thiệu Phong nhắc đến vợ mình trong chương trình tạp kỹ Cuộc sống kỳ diệu, ánh mắt anh tràn ngập tình yêu. Anh sẽ chia sẻ cảnh đẹp với vợ ngay khi nhìn thấy, thậm chí còn xin phép trước khi nói về nó. Sự thận trọng này cho thấy anh trân trọng cuộc hôn nhân của mình, nhưng nỗi lo lắng về được mất cũng ám chỉ cảm giác bất an trong hôn nhân. Có lần, Phùng Thiệu Phong còn hỏi Triệu Lệ Dĩnh, em thật sự muốn kết hôn hay chỉ đơn giản là thích anh? Có lẽ câu hỏi này ám chỉ sự rạn nứt trong mối quan hệ của họ. Ngoài đời, cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong phải đối mặt với thử thách xa cách, là những ngôi sao hàng đầu trong ngành giải trí. Cả hai đều có lịch trình bận rộn. Triệu Lệ Dĩnh đóng hết phim này đến phim khác, từ Phong Vân Chi Lan đến Minh Lan Chuyện, rồi Phi Huyền Thoại, gần như không nghỉ ngơi. Cô là một người rất năng động, luôn cố gắng hết mình với mọi vai diễn. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong liên tục cân bằng giữa điện ảnh và truyền hình, vì hiện tại anh đang quay Tinh Hà Nguyệt Nguyệt. Mặc dù cả hai đều nhớ nhau, nhưng thời gian bên nhau ngoài đời của họ rất ít. Tuy nhiên, việc thiếu thời gian bên nhau chỉ là bề ngoài, mâu thuẫn sâu sắc hơn có thể xuất phát từ tính cách khác biệt của họ. Xuất thân từ nông thôn, Triệu Lệ Dĩnh là người cởi mở và quyết đoán. Sự tận tâm với sự nghiệp và khát vọng thành công khiến cô luôn toàn tâm toàn ý với công việc. Phùng Thiệu Phong, trái lại kín đáo hơn và có cách tiếp cận chậm rãi, chừng mực. Xuất thân từ một gia đình nghệ thuật, anh say mê văn học nghệ thuật từ nhỏ, sở hữu tính cách dịu dàng, tinh tế. Những khác biệt về tính cách này tích tụ trong cuộc sống hàng ngày, dần dần tạo nên một hố sâu ngăn cách không thể vượt qua giữa hai người. Ngay sau đám cưới, Triệu Lệ Dĩnh thông báo mang thai. Tháng 3 năm 2019, con trai đầu lòng của họ, Siang Siang, chào đời. Việc trở thành cha mẹ lẽ ra đã đưa họ lại gần nhau hơn, nhưng lịch trình bận rộn khiến họ khó cân bằng cuộc sống gia đình. Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng bắt tay vào công việc mới sau khi sinh con, trong khi Phùng Thiệu Phong, dù bận rộn, cũng cố gắng hết sức để dành thời gian cho con trai. Do những yếu tố phức tạp như việc xa cách không thường xuyên, sự khác biệt đáng kể về tính cách và áp lực công việc lớn, cuộc hôn nhân không thể tiếp tục và chính thức kết thúc vào tháng 10 năm 2021. Cuộc hôn nhân kéo dài hơn 2 năm của họ đã vô cùng xúc động. Mặc dù hai người đã chia tay, nhưng họ tránh tiết lộ bất kỳ chi tiết nhạy cảm nào về mối quan hệ của mình. Thay vào đó, họ chọn cách tôn trọng lẫn nhau, thể hiện tình cảm một cách bình tĩnh và kiềm chế mà không đổ lỗi cho nhau. Cách xử lý tình huống chín chắn này đã nhận được sự tôn trọng của công chúng. Lời giải thích chính thức của hãng phim rằng lịch trình làm việc bận rộn khiến cặp đôi xa cách nhau trong thời gian dài, dẫn đến khoảng cách tình cảm ngày càng lớn, vừa tôn trọng vừa phù hợp, thể hiện sự tôn trọng của cả hai đối với mối quan hệ và cái nhìn chín chắn về tương lai. Mặc dù cuộc hôn nhân ngắn ngủi này chỉ kéo dài trong thời gian ngắn, nhưng nó đã tác động sâu sắc đến cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Nó dạy cho họ sự bao dung và thấu hiểu hơn, đồng thời mang đến cho họ những trải nghiệm quý giá. Cuộc sống giống như một cuộc đua đường dài, có người duy trì trạng thái ổn định trong khi những người khác phải vượt qua khó khăn và thử thách để đạt được mục tiêu. Thăng trầm là điều không thể tránh khỏi đối với bất kỳ ai, và dù thành công hay thất bại, những trải nghiệm này đều giúp chúng ta trưởng thành và mạnh mẽ hơn. Cuộc sống của chúng ta có thể được chia thành nhiều giai đoạn, mỗi giai đoạn đều có những thử thách và khó khăn riêng. Trong sự nghiệp, chúng ta có thể trải qua những thăng trầm, đôi khi do chính sự nỗ lực và cống hiến của bản thân, và đôi khi do những thay đổi từ môi trường bên ngoài. Khi đang ở đỉnh cao sự nghiệp, chúng ta có thể cảm thấy vô cùng tự hào và hài lòng vì công sức đã được đền đáp. Tuy nhiên, khi ở điểm thấp, chúng ta có thể cảm thấy thất vọng và bất lực, không biết phải tiến về phía trước như thế nào. Khi đối mặt với điểm thấp trong sự nghiệp, chúng ta cần giữ bình tĩnh và tự tin. Chúng ta có thể nhìn lại quá khứ, những thành công và thất bại của mình, và học hỏi từ chúng. Chúng ta cũng có thể tìm kiếm những cơ hội và thử thách mới, không ngừng nâng cao năng lực và phẩm chất của mình. Chỉ bằng cách này, chúng ta mới có thể vượt qua những khó khăn và trở lại đỉnh cao sự nghiệp. Tất nhiên, những thăng trầm của cuộc sống không chỉ xảy ra trong sự nghiệp. Chúng ta cũng có thể phải đối mặt với những thách thức từ gia đình, bạn bè và sức khỏe. Trong những tình huống này, chúng ta cần duy trì thái độ lạc quan và tích cực, tin rằng mình có thể vượt qua mọi khó khăn.
chúng ta có thể tìm kiếm sự hỗ trợ và giúp đỡ từ gia đình và bạn bè, cũng như lời khuyên và hướng dẫn từ các chuyên gia. Chỉ bằng cách này, chúng ta mới có thể vượt qua những thăng trầm và trở lại đỉnh cao của cuộc đời. Những thăng trầm trong cuộc sống là điều không thể tránh khỏi. Khi đối mặt với những giai đoạn khó khăn trong sự nghiệp, chúng ta cần giữ bình tĩnh, tự tin và không ngừng nâng cao năng lực và phẩm chất của mình. Chỉ bằng cách này, chúng ta mới có thể vượt qua những thăng trầm và trở lại đỉnh cao sự nghiệp. Đồng thời, chúng ta phải giữ thái độ lạc quan và tích cực, tin rằng mình có thể vượt qua mọi khó khăn. Chỉ bằng cách này, chúng ta mới có thể vượt qua những thăng trầm của cuộc đời và một lần nữa vươn tới đỉnh cao. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong mỗi người bước vào những con đường khác nhau trong cuộc sống, trải qua những thăng trầm trong sự nghiệp. Triệu Lệ Dĩnh đã dồn hết tâm huyết vào công việc, như thể dùng nó để lấp đầy khoảng trống trong tim. Những nỗ lực của cô cuối cùng đã được đền đáp. Bộ phim truyền hình mới của cô, Huyền thoại Phượng Hoàng, ngay lập tức thu hút sự chú ý rộng rãi, vượt qua 31.000 lượt xem, vượt xa tỷ suất người xem của các phim truyền hình khác. Bộ phim nhận được sự hoan nghênh rộng rãi không chỉ bởi trang điểm, cốt truyện và hiệu ứng đặc biệt, mà còn bởi diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh. Những cảnh quay của cô với Lâm Câu đặc biệt gợi nhớ đến những cảnh kinh điển trong Sở Kiều. Chuyện 7 năm trước, Triệu Lệ Dĩnh không chỉ đạt được những bước đột phá trong phim truyền hình mà còn rất xuất sắc ở mảng điện ảnh. Trong Điều 20, cô lần đầu tiên đảm nhận vai một người câm điếc, hoàn toàn lột xác hình tượng trước đây. Mặc dù chỉ đóng một vai phụ nhỏ, nhưng diễn xuất của cô đã thu hút và lay động lòng người. Đạo diễn đã hết lời khen ngợi diễn xuất của cô, cho thấy kỹ năng diễn xuất sâu sắc của cô. Những nỗ lực không ngừng nghỉ của cô cuối cùng đã được đền đáp khi cô giành được một giải thưởng lớn tại Liên hoan phim châu Á tháng trước, khẳng định vị thế của mình trên trường quốc tế. Đồng thời, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu chuyển hướng sang điện ảnh. Bên cạnh Điều 20 đã ra mắt, cô còn có một số bộ phim rất được mong đợi, bao gồm Hổ Lang Lộ, Tâm Kiều Yến và Giang Nguyên Lộ. Những bộ phim này sở hữu dàn diễn viên hùng hậu và đội ngũ sản xuất hàng đầu, thể hiện rõ ràng tham vọng và sự tận tâm của Triệu Lệ Dĩnh đối với ngành công nghiệp điện ảnh. Sự nghiệp diễn xuất của Phùng Thiệu Phong không mấy suôn sẻ. Star River Moon, phát hành năm 2022, đã nhận được nhiều đánh giá tiêu cực. Một số người cho rằng ở tuổi 44, anh không phù hợp với thể loại phim thần tượng cổ trang. Nhiều người tin rằng sự nghiệp của anh bắt đầu xuống dốc do khoảng cách 12 tuổi giữa anh và nữ diễn viên chính Bành Tiểu Nhiên cùng ngoại hình hơi thừa cân của anh lúc bấy giờ. Dù gặp nhiều khó khăn, Phùng Thiệu Phong vẫn không bỏ cuộc. Anh quyết định chuyển hướng sang làm một diễn viên tài năng, thể hiện năng lực diễn xuất qua những vai diễn xuất sắc trong các bộ phim như Thám Tử Địch Nhân, Kiệt, Tái Hợp và Đồ Sói. Cuối cùng, những nỗ lực của anh đã được đền đáp, mang về cho anh giải thưởng Bách Hoa Nam diễn viên chính xuất sắc nhất, chứng minh tài năng của mình. Mặc dù các tác phẩm gần đây của Phùng Thiệu Phong còn hạn chế, nhưng anh không hề nhàn rỗi. Anh đã thử sức ở cả phim truyền hình và điện ảnh, mặc dù các vai diễn của anh không còn nổi bật như trước. Năm nay, anh đã cho ra mắt 2 bộ phim liên tiếp, thể hiện sự hồi sinh mạnh mẽ. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, ở một mức độ nào đó, đã theo đuổi 2 con đường sự nghiệp khác nhau. Một người đã thành công trong việc cân bằng giữa danh tiếng và tài năng, trong khi người kia kiên quyết theo đuổi con đường xuất sắc. Tuy hoàn cảnh khác nhau, cả hai đều tiến bước trong lĩnh vực của mình với sự chuyên nghiệp không lay chuyển. Mặc dù cuộc hôn nhân của họ đã kết thúc, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn quyết định cùng nhau nuôi dạy cậu con trai 5 tuổi, duy trì vai trò là cặp đôi mẫu mực một cách đáng trân trọng nhất. 3 năm sau khi ly hôn, họ đã trở thành những hình mẫu được công nhận trong ngành giải trí, và quyết định chín chắn này chắc chắn đã đóng một vai trò quan trọng. Dù lịch trình bận rộn, Triệu Lệ Dĩnh luôn đặt con trai lên hàng đầu. Cô luôn dành thời gian cho con và dành cho con tình yêu thương vô bờ bến của một người mẹ, sưởi ấm trái tim anh. Khi Phùng Thiệu Phong nói về con trai, đôi mắt anh không khỏi ngấn lệ, bộc lộ tình phụ tử sâu sắc. Anh thừa nhận rằng việc dành thời gian cho con trai quả thực rất căng thẳng và thử thách, nhưng cũng là một trải nghiệm tuyệt vời. Trong một cuộc phỏng vấn, anh thẳng thắn chia sẻ: "Tôi đang nỗ lực không ngừng nghỉ để nuôi dạy con cái. Anh cần học cách trải nghiệm và cảm nhận, và thái độ này phản ánh tinh thần trách nhiệm và tư duy cầu tiến của một người cha." Mặc dù tình yêu của họ dành cho nhau không còn nữa, nhưng cả hai vẫn bên nhau vì con. Họ gạt bỏ những hiềm khích cá nhân và cùng nhau tạo nên một môi trường hòa thuận cho con lớn lên. Tinh thần đoàn kết và yêu thương này khơi dậy lòng kính trọng sâu sắc dành cho họ. Điều đáng ngưỡng mộ hơn nữa là Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chưa bao giờ công khai chỉ trích nhau trong 3 năm qua, thể hiện sự trưởng thành và đứng đắn qua hành động của họ. Sự thấu hiểu và tôn trọng ngầm này không chỉ giữ gìn hình ảnh của cả hai bên mà còn là tấm gương tốt cho con trai họ. Trong câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, dù không thể bên nhau trọn đời, họ vẫn luôn dành những lời chúc tốt đẹp nhất cho nhau sau khi ly hôn. Tình yêu như vậy mới là tình yêu đích thực,
Đây là lý do tại sao cuộc ly hôn của họ đã trở thành hình mẫu cho nhiều gia đình ly hôn.